Ồ, mới khai chết. Nó bé xí phun đó là. Nó bé nhiều nhiều thì nó bé xí phun đó. Bé lớn là xí phun. Nó đấy à? Là để nó chết thì mà còn cái gì mà đó. Ừ. Tiệm à? Giờ cháu này cháu cháu biết nói có xếp thẻ đầu của mà có một con nhà mà có yêu đó mình nhồi nữa. Coi heo. Ừ. Cháu luôn à? Ừ.
เนี่ยทีนี้น้ำมันจะเรือแน่ ร้อนก็หมดแล้ว ๆไม่มีเลยอ่ะน้องเนี่ยเราติดตัวมาอยากไปนั่นนะ นั่นคืออะไรเนี่ย Đi cơ mà. แล้วพอจะเจอได้